Xin chào mọi người. Hôm nay thì trời vẫn mưa, một tuần rồi trời vẫn mưa, thế nên là tớ thì chẳng có việc gì làm, lại rảnh rỗi lên ngồi nói nhảm vài câu. Mấy hôm nay thì mọi người chủ đề bàn tán ở trên Facebook thì chắc là xôn xao về hai vấn đề chính, đúng không? Thứ nhất là động đất sóng thần ở Nhật Bản. Thứ hai là trời miền Bắc nói riêng và cả nước mình nói chung thì có một chút mưa và lạnh. Nó cũng không phải là một chút, bởi vì mưa nó cũng không to nhưng mà nó cứ rả rích rồi kéo rất là dài. Thỉnh thoảng thì có một đợt gió bão ầm nhưng mà nó cũng chỉ một lúc thôi. Thì thực ra ấy, tôi thấy mọi người đều để status là ghét trời mưa này, ghét trời lạnh này, mưa bẩn với cả bất tiện, không muốn ra ngoài đường. Thế nhưng mà tớ thì vốn này rất là thích trời mưa rồi, với cả bình thường này đã rất là thích rồi, chẳng cần lý do gì cả. Thích thì cứ thích thôi. Thích nhất là trời mưa, thích nhất lại là mưa vào ban đêm, xong rồi nằm đắp chăn nghe sấm sét nữa. Trời ơi, rất là thích cái cảm giác đấy. Thứ hai nữa là đến bây giờ thì lại càng thích, bởi vì là trời mưa thì gắn với rất là nhiều kỷ niệm. Kỷ niệm hồi cấp 2 thì thường là đi học về cùng với lúc bạn rồi trời mưa ấy. Lúc đấy thì thích tắm mưa lắm. Rồi lên cấp 3 thì cũng có một lần đi học về, trời cũng rất là to, trời mưa rào mùa hè ấy, thì rất là mát. Thế là vừa đi đường về, đường vắng lắm, chẳng có ai cả. Thế là vừa đi vừa hét toáng hết cả lên, rồi hát sùm hết, vui cực ấy. Mà có một mình thôi, cảm thấy mình thật là tự do, thật là thoải mái giữa thời tiết đẹp ý. Bởi vì là đang nắng nóng mà mưa rào một cái, mọi người thì bảo là mưa như thế là độc, nhưng mà tự mình cảm thấy giữa trời nắng nóng mà có một cơn mưa như thế không phải là rất thích à. Lúc đấy thì rất là vui. Thứ hai nữa là có một đợt trời mưa, thế xong hồi đấy học cấp 3 ấy, thì ở trọ cùng với một cô bạn ở gần trường. Thế là vừa ra khỏi lớp thì thấy cô bạn ấy đã đứng cầm một cái ô chờ sẵn ở sân trường ấy. Lúc đấy cảm động kinh khủng luôn ấy, bởi vì mình nghĩ đến việc là mình có một đứa em gái. Mình nghĩ nó cũng có thể là nếu như hai chị em ở với nhau như mình ở với cô bạn ấy, có thể kể cả mình đi học về bị trời mưa, cảm thấy mưa chưa thể tạnh được, mà có nhắn tin hoặc gọi điện bảo là mẹ ơi mày lên đón chị đi, trời mưa lắm mà chị chẳng mang ô chẳng mang áo mưa gì cả, mày lên đón chị với. Cũng chưa chắc là nó đã mang lên cho đâu ấy, thật đấy. Nhưng mà bạn ấy không cần mình bảo gì cả, chỉ cần biết là cái tính mình đáng trí này, hay quên, chắc chắn là hôm đấy sẽ không mang áo mưa, không mang ô gì cả. Thế là bạn ấy sẵn sàng mang ô lên đón mình, cảm thấy vô cùng ngọt ngào, so sweet. Thứ hai nữa là mới ngày hôm qua thôi ấy, thì đi học về, thế là mình cũng không có xe đạp. Bình thường thì chỉ đi bộ thôi, nhưng mà hai đứa hàng xóm ấy, hai cô bạn hàng xóm đi học cùng lớp thì có xe đạp đó, một đứa cho đi nhờ về. Thế là bình thường thì bạn ấy sẽ mặc áo mưa chở mình, còn mình sẽ ngồi đằng sau tự cầm ô để mà che. Thế mà hôm qua bạn mình cũng lại quên mang ô nữa. Thế là chui vào trong áo mưa của cô bạn ấy ngồi. Thế là bạn ấy chở mình. Cảm giác mà ngồi sau áo mưa của người bạn ấy, cảm thấy an toàn này, không bị mưa ướt một tí nào cả, cảm thấy ấm áp, cũng rất là ngọt ngào. Rồi nghĩ đến việc chẳng mấy chốc nữa, giống như là cái việc bây giờ sẽ không thể lặp lại cái cảnh cấp 3
bước ra khỏi cổng trường thấy bạn đứng cầm ô trời, thì cái việc mình ngồi sau áo mưa của bạn ấy rồi vài năm nữa cũng không còn lặp lại nữa. Tự nhiên cảm thấy sống mũi hơi cay cay. Nói chung là thực sự cũng cảm thấy trời mưa thì rất là bất tiện này, rất là bẩn. Định mua một đôi ủng về đeo ấy, nhưng mà bởi vì trời mưa cũng lại chẳng muốn đi ra ngoài nữa, thế là thôi. Nói chung là biết là có bất tiện, biết là có bẩn, biết là có lạnh, nhưng mà dù sao thì khi mà mình không thể thay đổi được một việc gì hoặc là một điều gì đó ấy, thì mình hãy nhìn vào cái mặt tích cực của cái việc đấy, để thấy là nó cũng không đến nỗi nào, và thấy cuộc sống của mình nó nhẹ nhàng hơn, vui vẻ hơn. Còn một việc nữa, đấy là minh chứng hùng hồn cho việc là trời mưa rất là ấm áp, rất là vui vẻ, rất là thoải mái, chả có gì phải buồn bã cả. Giờ 2 lớp chăn ra vẫn chưa thấy người đâu cả.